Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Lại là em đây, Hùng Review, chuyên đi review các trang trại ốc nhồi lớn ở khu vực miền Bắc và sản xuất các loại bếp tiết kiệm năng lượng nha mọi người. Sau video này em sẽ làm một cái bếp đặc biệt nha, mọi người nhớ đón xem nha. Và hôm nay thì như đã hứa hẹn thì em sẽ hướng dẫn mọi người cách tự ủ men vi sinh tại nhà. Đây là người ta gọi là men vi sinh bản địa. Đây là theo công thức của một em trai ở Hải Phòng. Thì em ấy chia sẻ xong rồi em về nhà em làm rồi thấy ok rồi, em xịt lên cái con chuột đang chết thối của mọi người, ốc chết ấy, thì sau 15 giây là nó không còn mùi hôi thối gì nữa, cảm thấy ok. Cho nên hôm nay em đã quyết định là làm cái clip này để hướng dẫn mọi người cách tự làm. Thì em cũng xin phép em ấy rồi, em ấy ok thì em mới làm thôi. Đầu tiên thì mình cần có những cái nguyên liệu sau đây nhé mọi người. Đây, cái này là cám gạo, em đang cầm trên tay là cám gạo đấy. Đang ốm lâu quá không khỏi mọi người. Đây là 2 hũ sữa chua nha, 2 hộp sữa chua. Đây là mình phải cần có 2 hộp này. Rồi 200g cám gạo, mà em cho hơi nhiều tí tại cám này nó có vẻ không nguyên chất. Còn cái này là men nấu rượu mọi người, 10 viên men bé bé nha mọi người. Còn cái này là vi sinh, men vi sinh này là của dành cho người đây. Em ấy mua cái này và đây mọi người nhìn là mua cái này nha. Trong cái túi này nó sẽ có 10 cái túi nhỏ, một lần dùng thì mình mua cái đấy. Và có nước sạch, thì mà em không có nước sạch cho nên em đầu tư chơi lớn đó mọi người, chơi hẳn một bình nước chơi bình nước và chơi với mọi người luôn. Đây, còn xong rồi đây là rỉ mật. Thì mình phải có 1 lít rỉ mật, nhưng mà mọi người không có mua được rỉ mật thì có thể mua cái đường đen về, mình cho lên bếp mình đun cho nó tan ra, xong rồi mình sử dụng nha mọi người. Cái đường đen cũng được, khoảng 40k 1 cân. Thì bây giờ mình chuẩn bị làm đó, nhưng mà không được, còn thiếu mọi người ơi, thiếu 2 quả chuối. Chết rồi, thôi dùng tạm 2 quả trong này vậy. Đây, này 1 quả chuối nè. Thôi bên này chuối nó nằm hai bên mà. Đây 1 quả chuối đó mọi người ơi. Quan trọng là phải có 2 quả chuối này nha mọi người, để cho vi sinh nó ăn nha. Đấy, 2 quả chuối em lấy ở đâu mọi người đừng quan tâm nha. Đây bắt đầu bây giờ mình tiến hành nha. Đây bây giờ đổ nước vào nha mọi người. Cho nước vào cho ít thôi để mình làm thôi, xong một tí nữa mình cho vào cái xô to hơn để ủ luôn. Vắng quá mọi người ơi. Cái đường này nó ngọt, nó vắng lên người một tí nữa về mà kiến nó tha mình mất luôn, chết luôn. Mọi người xem đến đây rồi thì nhớ cho em một lượt like, một lượt đăng ký kênh và nhấn chuông nha mọi người, nhấn chuông theo dõi nha, để em có ra clip mới thì mọi người biết nha. Đây bây giờ mình cho cám gạo vào trước, xong rồi mình cho chuối vào. 1 quả nè, 2 quả nè. Mọi người nhớ cái này là 20 lít nước sạch, 1 lít rỉ mật, 2 hộp sữa chua, 10 viên men bé và 1 túi men nha mọi người. Bây giờ mình bóp cho nát ra, bóp nát quả chuối ra, đảo đều nguyên liệu lên. Đấy. Bóp nát quả chuối như người ta bóp nát quả cam ấy. Nhớ là cho mấy cái này vào trước nha mọi người, xong rồi mới cho sữa chua vào, xong rồi cho men vào sau. Để đoạn này em tua nhanh qua tí, bóp lâu quá. Đấy, bây giờ thì cho sữa chua vào nè. Mọi người cho theo thứ tự nha. Đấy, bây giờ làm nhanh này mọi người. Vừa bảo trừ lương phát làm nhanh ngay. Nhanh cái tay lên. Đấy, bây giờ tới men rượu. Xong rồi cho cái men bio này vào. Mọi người nhìn kỹ cái men này nha. Đấy.
Em không để ý nên em cắt luôn cái túi chống ẩm hay gì rồi mọi người, túi hút ẩm hay gì, để cho men vào, khoắn đều lên, bóp nát mấy cái quả men rượu kia ra nữa là xem như đã hoàn thành quá trình nữa mọi người. Cái đoạn này cho mọi người nghe nhạc đi, chứ nó cũng không có gì hấp dẫn. Sau khi mà đảo đều các nguyên liệu thì mình chuẩn bị cho nó vào xô nhé mọi người ơi. Mình cho cái nước trong cái bình kia vào hết luôn, nhưng mà nhớ chừa lại một tí để rửa cái thau nha, rửa cái chậu đựng men. Để cho vào hết luôn. Thì sau khi mình cho vào thì mình khuấy đều lên, bóp nát lại một lần nữa các nguyên liệu, xong rồi mình sẽ đậy kín lại nha mọi người. Không kín hẳn mà mình sẽ cho một tấm vải lên trên. Đấy, chờ miếng nước để rửa này. Cho một tấm vải lên trên cái xô, xong rồi mình đậy ở đấy trong khoảng 7 ngày, nhưng mà để ở chỗ mát nha mọi người, để ở cái khu vực nào mà mình chuẩn bị xử lý. Ví dụ như cái trang trại đấy thì mình đem lại đấy mình làm, chứ mình đừng có để xa quá nha, thì nó không hiệu quả hơn. Để giờ mình lại ho tiếp mọi người, chán ghê, ốm gì ốm mãi không khỏi. Đấy mọi người xem, lúc này màu đẹp rồi. Đây giờ mình có cái vải này, không có vải thì đầu tư cái áo nha mọi người, đi ăn trộm cái áo của bố vợ. Đấy, mình cứ làm như thế này nha mọi người. Thì trong thời gian 7 ngày đó thì mỗi buổi sáng và buổi tối thì mình sẽ khuấy lên một lần nha mọi người. Sáng mình ra mình khuấy lên, tối cũng một lần luôn. Thì đến ngày thứ tư, thứ năm, thứ sáu thì mình sẽ thấy có cái ván trắng nổi lên trên mặt nước ấy. Thì lúc đấy mình sẽ nghe mùi chua chua. Thì đến ngày thứ 5 trở đi là mình có thể thử nghiệm rồi. Mình có thể cho 1 lít nước này với 20 lít nước sạch, nước gì cũng được, để mình pha nhau rồi mình phun lên những cái nơi cần thiết. Ví dụ như có thể xử lý mùi hôi thì 1,5 hoặc 1,10 hoặc 1,20. 1,20 là mình xử lý tạt ao, đáy ao, xử lý thường xuyên đó mọi người. Ví dụ nuôi ốc thì 1 tuần 2 tuần thì mình xử lý một lần thì là 1,20. Còn xử lý cái ao mà nó hơi bẩn thì mình xử lý 1,10. Bẩn nữa thì 1,5, để tùy theo cái mức độ nào để mọi người xử lý. Còn mình có thể sử dụng 1,15 để mình xử lý cái mùi hôi. Thì đến ngày thứ 7 mọi người có thể dùng là 1 lít này với 1,5 lít nước thường. Với 15 lít nước thì mình dùng 1 lạng với 1,5 lít nước. Mình thí dụ có xác chết gì để mình phun lên. Thì sau 15-20 giây mà cảm thấy nó không còn mùi thối nữa thì lúc đấy đã sử dụng được mọi người. Lúc đấy là mình có thể sử dụng rồi. Mà đừng để ngoài nắng quá nha mọi người. Để gần khu vực mình sẽ sử dụng, và phủ một cái lớp vải lên trên và không đậy kín 100%. Mỗi ngày nhớ đảo lên 2 lần.
Đến ngày thứ 5 đến thứ 7 là có thể thử nghiệm được rồi. Nghe mùi chua chua thơm thơm là được. Đấy, bây giờ nó vẫn còn khoắn nè mọi người. Rảnh ghê chưa? Thôi được rồi ông ơi, hết clip rồi. Trả tiền lương được rồi. Sắp hết clip rồi, mọi người nhớ ấn like, đăng ký kênh và ấn chuông nha, để lần sau em lên video hướng dẫn làm một loại bếp cực kỳ tiết kiệm mà ai cũng có thể sẽ là người cần. Rất cần nha mọi người, rất thiết thực cho cuộc sống luôn. Thôi bây giờ em xin chào tạm biệt mọi người nha. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau nha. Bye bye.